Xin Xin chào. Wow, it's 1,000 years, I think. 1.000 năm rồi à? I'm sorry, xin lỗi. Oh, anyway, mình đã quay trở lại. So, okay, let's go. Hy vọng là không ai bỏ gì cả. Yeah, so chúng ta sẽ bắt đầu lại từ đầu nhé. Unit 36, vocabulary, nature and the universe. Nature and the universe. Okay. Alright. Đó là cái chủ đề hôm nay. Hôm nay là topic là nature and the universe. Universe. Okay. Nature là như kiểu là nó không phải là nature, là như kiểu là tự nhiên đấy, kiểu như thế. Rừng rú này, đồng quê này, sông suối này, đó gọi là nature. And the universe. Universe là nó thuộc về vũ trụ. Yeah. Các hành tinh này, rồi kind of sự sống này. Okay, so you ready? Hãy chắc chắn rằng bạn đã học review 44 Sounds of English. Ok, để mình sẽ phát âm dễ hơn. Chuyển động những cái cơ miệng này nó sẽ không bị ngượng này. Ok, và sau khi bạn đã review 44 Sounds of English rồi, I'm sorry, I was way too fast. 44 Sounds of English. Ok, thì mình sẽ học nhé. Okay, hãy cùng đọc nào. Together, okay. Topic, vocabulary. First, cái này là adjective, tính từ. Đọc là amazing. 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 Ok. Cái này là noun, danh từ. Đọc là climate. Climate. Ok. Không phải là climate nhé. Climate. Ok. The next one là noun, danh từ. Countryside. Countryside. Ok. Countryside. Cool. Next là noun, là danh từ. Đọc là environment. Environment. Next. Cái này hơi khó đọc, nhưng mà phải luyện tập thì sẽ dễ đọc. Đọc là extinct. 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 Ok. Và nó là adjective. Tính từ. Next. Đọc là forecast. Forecast. Ok. Forecast. Cẩn thận nhé. Nó có thể là verb mà đôi khi lại là noun. So, be careful. Next. Freezing. Freezing. Mình vẫn còn nhớ mấy cái hồi mùa đông đấy. Khi mà gặp các bạn nước ngoài đấy, các bạn ấy nói với mình là Hey Khong, it's freezing. Hôm nay lạnh quá không nhỉ? Hoặc là khi nào mà chuẩn bị nhảy xuống biển đấy, hoặc là họ đã nhảy xuống biển rồi đấy, lỡ nhảy xuống biển rồi đấy, họ đây it's freezing. Say that. Okay. And next, global. Cẩn thận nhé. Global. Good. Mà cái này là adjective. Hãy cẩn thận về những cái loại từ này, bởi vì khi làm bài tập đấy bạn sẽ cần đến nó, là noun hay là adjective hay là verb. So that's it. Next, heat wave. Now, okay. Next, insect. Good. Next, lightning. Okay, lightning. Cái này là noun, danh từ. Next, litter. Đôi khi là verb, thỉnh thoảng là noun. Cool. Take cái này. Local. Okay. Next, locate.
Chú ý trọng âm nhé. Locate. Next, memo. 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 Next, mild. Mild. Okay. Next, name. Name. Dễ nhỉ? Next, origin. Origin. Good. Next, planet. Planet. Không phải planet nhé. Planet. Good. Next, preserve. Preserve. Good. Next, recycle. Recycle. Okay. Next, reptile. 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 Cool. Next, rescue. Rescue. Next, satellite. Ê, cái này trọng âm ở đây. Satellite. Okay. Next, shower. Shower. Cool. Cái này đọc là solar system. Solar system. Okay. Cái này đọc là species. Species. Cẩn thận nhé. Shit. Species. Good. Next, thunder. Thunder. Okay. Next, wild. Wild. Nice. Next, wildlife. Wildlife. Good. Đó là topic vocabulary. And now, phrasal verb. Cái này hơi bị hay. Ôi chết rồi, quên rồi. Rồi ok, thôi kệ. Phrasal verb. Thứ nhất là blow up. Nó có nghĩa là giống như là explode. Explode. Ok, explode. Mình giải thích luôn. Explode nó giống như kiểu nếu bạn kích hoạt một quả bom đấy thì kết quả sau đó sẽ là explode. Boom. Đó chính là explode. Nhưng mà khi học tiếng Anh đấy thì bản thân cái từ explode này nó sẽ có những cái cách sử dụng khác nhau. Nó không đơn giản chỉ là boom. Nên là hãy cẩn thận và hãy chăm chỉ học. Nên bạn để biết được nhiều cách sử dụng hơn với cái từ explode này. Ví dụ là từ explode mà mình mới học được trưa nay, đó là khi mà nói về COVID-19 đấy, về dịch COVID đấy, thì họ nói là COVID case explode in Shanghai. Ok, thì ở Thượng Hải đấy, những cái ca COVID đã tăng mạnh đấy, thì thay vì nói là surge là gia tăng mạnh đấy, thì họ nói là explode. Yeah, the same. Có nghĩa là nó có cách sử dụng khác ngoài cái việc mà liên quan đến bom mìn này. So, be careful, hãy cẩn thận. Okay, cool. Next, build up. Nó tương đương với increase. Okay. Clear up. Nó giống với tidy vậy. Alright. Go out. Nó giống với stop burning. Ok. Mình có một cái chú ý là từ go out và từ put out nó không tương đương với nhau nhé. Go out là bản thân nó tự kết thúc. Còn put out là có sự tác động để cho nó kết thúc. Giống như việc mà tự tắt đấy với lại dập tắt đấy, hai cái khác nhau. So this is the thing. Keep out. Lưu ý của mình là keep out. Thì đây là một cái từ rất được hay dùng trong cái biển báo đấy. Keep out. Đấy. Khi mà đi nước ngoài đấy, đi chơi ở đâu ấy, thấy cái từ keep out đấy thì đừng có mò vào. Nếu không là có thể gặp nguy hiểm hoặc là bị bắt đấy, bị phạt. Nên là hãy cẩn thận. Keep out. Ok? Put down. Put down. Put down the gun. Cảnh sát khi mà trấn áp tội phạm ấy, khi mà có những người sử dụng vũ khí đấy thì họ chĩa súng vào người đó và họ nói là put down the gun. Put down the gun. Put down the gun nếu không bị bắn đấy. Ok, cool. Next, put up. Put something on the wall. Ok. Cool. This is really nice. Alright. At most. Okay. At the top.
hoặc là at the bottom of. So at the top of hoặc là at the bottom of. Okay. In the beginning, in the beginning, in the beginning, in the distance, in total, on top of. Okay. Cool. Nếu bạn nói là muốn biết nghĩa của mấy từ này đấy, thì mình khuyên là bạn chỉ cần biết beginning là được này, distance này, in total này, bottom hoặc là top này, most này, top này. Đấy, bạn chỉ biết cái thôi. Còn khi nào mà sử dụng như thế nào đấy thì bạn sẽ đoán nghĩa trong cái ngữ cảnh sử dụng đó. Ok, that's it. Giống như người nói tiếng Anh vậy, người ta sẽ không học thuộc đâu. Người ta sẽ quen với một cái cách sử dụng đấy và người ta cứ thế mà người ta làm theo thôi. Và việc của bạn là phải quen với những cách sử dụng này và cứ thế mà làm theo. Ok. Nên là hãy cần sự cố gắng như vậy. Chăm chỉ làm bài tập, đọc thật nhiều, nghe thật nhiều, và nó bảo là nói thật nhiều ấy thì làm nào bây giờ nhỉ? Ok, nói thật nhiều. Cool. Alright. Cool. Word pattern. Okay. Word pattern? No. Word formation. Word formation. Chúng ta có là word formation nhé. Chúng ta có là center. Người đọc center nhé. Còn cái tiếp theo là central. Ok, hai cái khác nhau. Center và central. Different. Ok, hãy cẩn thận, be careful. Tiếp theo này, circle. Ok, và cái bên cạnh đó là circular. I'm sorry, circular. Alright. Rồi, next, danger. Ok, tiếp theo nó là dangerous. Ok. Một cái lưu ý của cái cụm trong này là tất cả đọc đều ok này, deep này, deeply này. Còn cái và now đấy đọc là death. Đây mình có ghi rất cụ thể đây. Death. Hơi khó đọc. Death. Ok. Destroy. Ok. Destructive. Ok, cool. Này. Bài này sẽ ở trong bài tập này. Cái phần nào mà liên quan đến formation, word formation này thì bạn phải lưu ý. Và đương nhiên là bạn hãy quay lại bất cứ lúc nào bạn cảm thấy không tự tin. Tiếp nhé. Fog. Nghe đọc là O nhé. Fog. Foggy. Cool. Garden. Gardening. Ok. Cool. Ok. Look. Cả ba cái này đều là danh từ bạn. Nhưng mà danh từ garden này, thứ nhất này là chỉ một cái nơi trốn, một cái địa điểm. Ok. Cụ thể để trồng trọt, hoa lá cành gì đó. Cái danh từ thứ hai là chỉ người làm trong đó. Người được đào tạo hoặc được học để làm trong cái địa điểm đó. Và cái danh từ thứ ba đó là chỉ cái hành động đó. Gardening rất là liên quan đấy. Bạn từ từ học rồi bạn sẽ biết được cảm giác này. Ok. Mình sẽ không giải thích nhiều quá bởi vì bạn từ từ, bạn không hiểu lúc này thì kệ nó, kệ đấy, từ từ bạn sẽ hiểu. Alright. Invader. Ok. Invader. Cái này là invader nhưng mà cái tiếp theo đó là invasion. Hãy cẩn thận. Invade. Tiếp theo nhé. Nature. Cái đọc là nature. Tiếp theo đọc là natural. Tiếp nữa đọc là naturally. Ok. So that's it. That's very interesting. Ok. Cái này đọc là pollute. Ok. Còn cái nào là pollution. Cái đọc là đọc là gì nhỉ? Đố bạn biết đấy. Các bạn tự đọc từ nhé. Cool. Anyway, word pattern. Phần tiếp theo, word pattern. Đầu tiên là về tính từ này. Thế tính từ sẽ đi về cái gì đúng không? Afraid of. Aware of. Wow, cái này khó đọc này. Cái này đọc là enthusiastic.
about. Okay. Serious about. Okay. Short of. Nhớ cái short ở đây bằng với less bạn nhé. Nghĩa của nó là short of. Yeah, okay. Để bạn đỡ phải confusing này. Verb này. Escape from. Tức là tất cả động từ đi với cái giới từ hoặc là cái gì đó. Mẫu câu là đi với verb này. Prevent somebody from. Như mình đã nói nhiều lần đấy, somebody ở đây cũng nghĩa là trong trường hợp cụ thể đấy, thì ở đây là một danh từ chỉ người. Ok. Tức là prevent ai đó, sau đó from. Ok. And save something from. Thì something cũng vậy. Something ở đây sẽ là một danh từ chỉ cái gì đó. Save something from. Ok. Think about. Ok. Worry about. Alright. Là cái này sẽ đi với danh từ, mẫu câu với danh từ này. Damage to. An increase in. Ok, cool. Rồi. Lời khuyên của mình ok, mình cũng khuyên như trước thôi. Cái bạn cần biết nhất ấy, đó chính là những cái từ này thôi. Afraid, aware, enthusiastic, serious, short, escape, prevent, save, think, worry, damage, increase. Khi mà biết nó rồi đấy thì bạn mới biết được cái cách sử dụng. Tức là ví dụ bạn đã hiểu increase rồi thì bây giờ bạn sẽ biết được cách mà có một cách sử dụng mà increase đi với un hoặc là sau đó là in đó, unincreasing. Ok. Vậy câu hỏi là thế nếu mà chưa biết thì sao? Chưa biết thì bạn phải biết lại từ đầu ạ. Bạn hãy tìm hiểu về afraid, tìm hiểu về aware và những cái từ chính nó adjective hoặc là verb hoặc là noun này. Tìm hiểu về nó trước. Sau đó nó sẽ kết hợp với những cái này, mẫu câu này. Đó. So, that's it. Thì nó là một quá trình ạ. Từ nhỏ đến lớn dần nó sẽ liên quan đến nhau. Nên là nếu mà bạn bắt đầu từ con số 0 đấy thì bạn hãy từ từ làm theo cái cách như vậy. Ok. Và như mình đã nói là nếu bạn không biết đấy thì từ từ lát nữa đọc ví dụ đấy sẽ hiểu ra dần dần. Bài hôm nay không hiểu đấy thì những bài sau sẽ hiểu. Năm nay không hiểu, mấy năm sau sẽ hiểu. Ok, ngày nào đó sẽ hiểu. Bây giờ không hiểu đấy, bài giảng của mình đấy, một ngày nào đó gặp một điều kỳ diệu gì đó đấy, bạn sẽ hiểu ra và bạn sẽ rất là hạnh phúc khi đó. Ok, cool. That's the point. Đó là bài học. Mình sẽ dừng bài học ở đây và hẹn gặp lại các bạn trong phần bài tập nhé. Bye.